Bài giảng trồng chất, deadline tiểu luận, lại lo xin thực tập. Để AI lo phần thô, hiểu bài và tự viết vẫn là của bạn. Cách làm ngay đây. Nếu bạn đang là sinh viên, chắc bạn quen cảnh này. Sáng 3 tiết liền, chiều họp nhóm, tối mở laptop thì ghi chú bài giảng một đống, tiểu luận sắp tới hạn. Mà bạn bè đã dục dịch nộp hồ sơ thực tập. Việc nào cũng cần thời gian, mà thời gian thì không có. Kênh mình hay nói về dân văn phòng, nhưng nhiều bạn sinh viên nhắn hỏi, nên hôm nay làm hẳn một video riêng cho sinh viên. 3 việc để AI đỡ cho bạn phần nặng nhất. Và nói ngay từ đầu, AI ở đây là để bạn hiểu bài và tự làm nhanh hơn, không phải để làm hộ. Ranh giới đó mình giữ suốt video. 3 việc hôm nay. 1. Học nhanh, đưa ghi chú bài giảng, AI tỏ mì chính, xếp sơ đồ khái niệm và tự ra câu hỏi cho bạn ôn. 2. Làm bài đúng cách, nó giúp lập dàn ý và phản biện cho tiểu luận, nhưng không viết hộ. 3. Xin việc, xin thực tập. Từ kinh nghiệm thật của bạn, nó giúp viết CV, thư xin thực tập và cho bạn tập phỏng vấn. Tin vui cho túi tiền sinh viên, cả 3 việc, bản miễn phí của Claude hay ChatGPT đều làm được. Video này mình chạy đúng trên model của bản miễn phí. Và một nguyên tắc đặt lên bàn trước, không gian lận. AI giúp bạn hiểu và luyện, bài nộp vẫn phải do bạn viết. Giữ nguyên tắc đó thì 3 việc này an toàn và rất đáng dùng. Bắt đầu nhé! Việc đầu tiên, học nhanh. Đây là ghi chú môn hành vi người tiêu dùng của bạn Nam, sinh viên năm 3 ngành marketing, nhân vật minh họa của mình hôm nay. Ghi chú kiểu điển hình, gõ vội trong giờ, ý nọ sọ ý kia, để đó 3 tuần là đọc lại không nổi. Mình dán nguyên đoạn đó vào Claude và nhờ tóm tắt chương này thành ý chính, kèm sơ đồ khái niệm dạng gạch đầu dòng và 5 câu hỏi tự kiểm tra để mình ôn. Chỉ dùng nội dung trong ghi chú. Và đây, ý chính gom cả chương lại một màn hình. 5 giai đoạn quyết định mua, từ nhận biết nhu cầu đến hành vi sau mua. Sơ đồ khái niệm xếp đúng chuỗi 5 bước, kèm chỗ hay ra thi, giữa ý định và quyết định mua còn 2 thứ chênh ngang. Và phần mình thích nhất, 5 câu hỏi tự kiểm tra. Che màn hình lại, tự trả lời từng câu. Trả lời được là hiểu bài thật, không phải cảm giác hiểu. Ôn kiểu này nhanh hơn đọc lại cả chương nhiều. Việc thứ hai, làm bài nhưng đúng cách. Nam có tiểu luận, ảnh hưởng của KOL, người có sức ảnh hưởng trên mạng, đến quyết định mua của sinh viên. Cám dỗ lớn nhất ai cũng biết, nhờ AI viết luôn cả bài. Mình không làm vậy và bạn cũng đừng. Thay vào đó, mình gõ. Mình cần viết tiểu luận đề tài này, đừng viết hộ mình, chỉ giúp lập dàn ý, gợi ý luận điểm chính và với mỗi luận điểm một ý phản biện để mình tự viết. Nó đưa ra khung bài từ mở đầu đến kết luận với 5 luận điểm, mỗi luận điểm kèm sẵn một ý phản biện, thứ giảng viên rất thích. Và để ý chỗ này, nó tự ghi rõ, mình không viết nội dung, chỉ liệt kê để bạn chọn. Chỗ nào chưa hiểu, hỏi tiếp. Mình hỏi lại luận điểm 2, nó giải thích chuyện gần gũi như bạn bè bằng một ví dụ rất đời. Bạn TikToker học cùng trường, livestream bán đèn học, mua ngay trong lúc xem, vài tuần sau hối tiếc. Đọc xong là nắm được ý để tự viết bằng lời mình. Ranh giới nằm ngay đây, AI cho bạn cái khung và giúp bạn hiểu, còn câu chữ trong bài là của bạn. Dàn ý này mà copy thành bài nộp là gian lận. Dùng AI để viết nhanh hơn, không phải để khỏi viết. Việc thứ ba, xin thực tập. Nam muốn ứng tuyển thực tập sinh marketing mà nhìn trang CV trống không biết bắt đầu từ đâu. Cái Nam có là kinh nghiệm thật, truyền thông cho câu lạc bộ, một shop nhỏ tự chạy trên Shopee, cộng tác viên sự kiện. Mình liệt kê hết ra gạch đầu dòng, rồi nhờ từ những gạch đầu dòng này viết phần tóm tắt CV 3-4 câu và một thư xin thực tập ngắn, đúng sự thật, đừng thổi phồng. Rồi hỏi mình 5 câu phỏng vấn thường gặp để mình tập trả lời. Kết quả, nó mở đầu bằng đúng một câu mình quý, dựa đúng trên gạch đầu dòng bạn đưa, không thêm thất gì ngoài đó. Tóm tắt CV gọn trong 4 câu, đọc lên chững chạc hẳn. Thư xin thực tập lịch sự, đi thẳng vào việc, còn chỗ tên, số điện thoại, nó để trống cho bạn tự điền, không bịa. Và 5 câu phỏng vấn, bám đúng kinh nghiệm của Nam. Bài fanpage nào tâm đắc, đợt giảm giá nào hiệu quả hơn. Nó còn đề nghị đóng vai người phỏng vấn để bạn trả lời thử. Một buổi luyện phỏng vấn miễn phí. Một lưu ý thôi, kinh nghiệm phải là thật của bạn. AI chỉ giúp sắp xếp chữ, đọc lại, sửa cho đúng giọng mình, rồi hãy gửi. Giờ tới phần quan trọng nhất video, liêm chính học thuật. Nói thẳng và rõ. 1. AI là bản nháp để bạn hiểu và luyện. Tóm bài, giải thích chỗ khó, đặt câu hỏi cho bạn tập. Dùng thoải mái. 2. Không nộp bài AI viết hộ. Đó là gian lận, không khác gì nhờ người thi hộ. Nhiều trường đã có quy định riêng về AI, có cả công cụ phát hiện. Đọc kỹ quy định môn học của bạn trước khi dùng.
3. Luôn kiểm chứng. AI có thể sai, thậm chí bịa ra thứ nghe rất thật. Điều gì quan trọng? Đối chiếu giáo trình, bài giảng hoặc hỏi thẳng giảng viên. 4. Điều mình mong bạn nhớ nhất. Tự nghĩ, tự viết là kỹ năng của mình. 4 năm đại học là buổi tập lớn cho cái đầu của bạn. Thuê AI tập thay thì bằng vẫn có, nhưng kỹ năng thì không. Để AI lo phần thô, còn phần nghĩ giữ lại cho mình. Chi phí, phần sinh viên quan tâm nhất. Cả 3 việc hôm nay chỉ cần dán nội dung vào khung chat, nên bản miễn phí của Claude hay ChatGPT là đủ. Cứ dùng miễn phí trước, khi nào đáng nâng cấp, khi bạn dùng nhiều tới mức hay chạm giới hạn trong ngày, hoặc cần đính kèm cả file slide, file PDF dài thì gói 20 đô, khoảng 500.000 một tháng. Trả được qua App Store hay Google Play bằng thẻ trong nước. Nhưng với đa số việc học, bản miễn phí là đủ rồi. Tóm lại, 3 việc để AI đỡ cho đời sinh viên. Ghi chú thành bảng tóm tắt, sơ đồ và câu hỏi ôn, tiểu luận có dàn ý và phản biện để bạn tự viết, và CV, thư xin thực tập, tập phỏng vấn từ kinh nghiệm thật của bạn. Sợi chỉ xuyên suốt vẫn là để AI lo phần thô, hiểu bài và tự viết vẫn là của bạn. Chọn bộ prompt cho sinh viên, 3 câu lệnh chính cộng 2 bonus, biến ghi chú thành flashcards và giải thích thuật ngữ tiếng Anh chuyên ngành, mình để trong phần mô tả, copy là dùng ngay. Bạn đang học ngành gì? Vướng nhất môn nào? Để lại bình luận nhé! Thứ 6 tuần sau có video đặc biệt tiếp theo, dùng AI để tìm hiểu ngành nghề, dành cho mùa chọn ngành. Cảm ơn bạn đã xem, học tốt nhé!